Xin chào tất cả các bạn, và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ cho chúng ta về cái cách mà chúng ta cài đặt vào trong cái tiềm thức của chúng ta. Thì cái đầu tiên đó là chúng ta phải dùng ngôn từ, đó là hướng tới. Thì bằng cách đó là chúng ta phải sử dụng cái ngôn từ, bởi vì để chúng ta cài đặt vào trong tiềm thức của mình thì chúng ta cần phải dùng ngôn từ hướng tới. Bởi vì chúng ta thường nói về những điều mà chúng ta không mong muốn, thì những cái điều không mong muốn nó vẫn phải xảy đến với mình. Thì ngay bây giờ để chúng ta đạt được điều chúng ta mong muốn ấy, thì chúng ta phải dùng một cái ngôn từ đúng, đó là ngôn từ tích cực. Ngôn từ mà chúng ta muốn có đó là gì? Ví dụ như khi mà chúng ta nói rằng là hai đứa đừng cãi nhau thì nó vẫn cãi nhau. Thì bây giờ thay vì chúng ta nói là cãi nhau, là chúng ta nói rằng là mẹ muốn hai con yêu thương nhau. Thế có là chúng ta dùng cái ngôn từ, đó là ngôn từ về hướng tới, đúng không? Ví dụ như khi mà chúng ta bắt đầu buồn thì chúng ta khi vào công ty chẳng hạn và chúng ta dùng cái từ buồn ấy, thì tự nhiên là chúng ta bị trùng xuống lại. Nhưng nếu mà chúng ta vẫn nói từ buồn đó, muốn thể rằng là chúng ta đang có một vấn đề không được vui, muốn thể là rằng chúng ta đang buồn, thì chúng ta dùng cái ngôn từ đó là tôi cần thêm năng lượng, hay là nói là hôm nay tôi không được vui. Thì các bạn là tiềm thức của chúng ta nó vẫn đồng ý, nó vẫn nhận được đó là cái từ vui, thì nó sẽ giúp chúng ta tìm được cái niềm vui. Và chúng ta dùng một ngôn từ nó tốt hơn nữa, đó là tôi cần thêm niềm vui, tôi cần thêm năng lượng. Thì lúc đó mọi người xung quanh biết rằng là người này đang cần thêm năng lượng, thì tiềm thức của người đối diện họ sẽ giúp chúng ta có được cái niềm vui. Còn tiềm thức của chúng ta họ sẽ cũng đồng ý và nó cho chúng ta thêm và giúp chúng ta tìm kiếm được về những cái niềm vui. Và cái trường năng lượng của chúng ta đó là niềm vui, và nó hút những cái niềm vui đến với con người của chúng ta, và tự nhiên cuộc sống của chúng ta luôn cảm thấy đó là vui. Bởi vì nên là bây giờ lúc này chúng ta cần phải dùng về những cái ngôn từ, đó là ngôn từ về hướng tới. Thì đây là bài tập mà chúng ta có thể dùng để chúng ta liệt kê ra. Một bên đây là ngôn từ tiêu cực, ngôn từ tiêu cực thì chúng ta liệt kê ra hết tất cả những cái ngôn từ mà trước giờ đang ngăn cản chúng ta không đi đến thành công, và sau đó chúng ta chuyển tất cả vào ngôn từ này, đó là sang ngôn từ tích cực. Ngôn từ tích cực đó là ngôn từ mà chúng ta hướng tới. Ví dụ là bây giờ đây là cái chúng ta có thể liệt kê ra ha. Thì ví dụ như đây là từ buồn đó, ví dụ đây là từ buồn thì chúng ta đổi sang đó là tôi cần thêm niềm vui, tôi cần thêm niềm vui. Tức là chúng ta nói về những điều niềm vui đó, chúng ta nói về những điều chúng ta mong muốn. Ví dụ như chúng ta gặp thất bại chẳng hạn, thất bại thì có phải là khi mà chúng ta gặp thất bại mọi người nói là thất bại rồi, và bản thân mình cũng tự nói là mình thất bại rồi, và sau đó chúng ta có thể là chúng ta thấy bị thất bại lần này cho đến lần khác, và thường đó là thất bại theo một kiểu. Thì lúc này chúng ta cần phải đổi sang đó là chưa thành công đó, chưa thành công. Còn ví dụ như chúng ta đổi sang là ví dụ như một cái từ đó là mọi người nói rằng là mình bị ngu đó, thì chúng ta đổi sang đó là gì? Đó, khi mà ai đó nói mình ngu đó thì mình nói rằng là chưa được thông minh, chưa được thông minh thôi đó. Ví dụ như họ nói rằng là mình xấu quá, xấu có phải là ở con mắt của người nhìn không? Tại sao người châu Phi người ta vẫn có thể trở thành hoa hậu, và người châu Âu thì có phải thích những cô gái chúng ta lên bùi biển, hay là chúng ta lên những cái khu bầu Tây chúng ta thấy là những cái chàng Tây rất là đẹp trai, nhưng cô bồ đấy thì rất là xấu. Tại sao cái điều đó xảy ra? Bởi vì trong mắt của một người Tây những cô gái đó là đẹp, nhưng đối với con mắt của những cái chàng trai Việt Nam thì đó lại không đẹp, đúng không? Vậy thì đẹp hay xấu đó là mắt của chúng ta nhìn. Vậy thì khi mà ai đó nói chúng ta không được đẹp thì chúng ta họ nói rằng chúng ta xấu thì chúng ta nói là chưa được đẹp, có là chúng ta đẹp. Hay là thậm chí chúng ta phải nói với bản thân mình tôi rất là đẹp trai, tôi rất là xinh gái, đúng không? Có là mình phải đổi sang đó là một ngôn từ về tích cực. Ví dụ như họ nói mình ngu, không có chuyện ngu, mà đó là chúng ta chưa thông minh mà thôi. Đó là chúng ta, họ nói rằng mình dở quá thì mình nói là chưa giỏi thôi. Ví dụ chúng ta chưa làm được thì chúng ta hay tự nói rằng là mình dở, đúng không? Nhưng thay vì chúng ta nói dở thì chúng ta nói là chưa được giỏi thôi. Ví dụ như chúng ta chưa viết được quảng cáo thì có phải phần lớn là chúng ta nói rằng là chúng ta rất ngu về viết quảng cáo, ta rất dở về quảng cáo. Tức là chúng ta nói về những cái ngôn từ đó là ngôn từ tiêu cực, thì có phải kết quả của chúng ta đó là chúng ta vẫn bị viết dở, đúng không? Nhưng nếu thay vì như vậy chúng ta nói rằng là tôi viết chưa giỏi mà thôi. Hay là khi mà chúng ta đi trễ đó, thì tại sao chúng ta hay bị đi trễ? Bởi vì chúng ta nói rằng là đừng có đi trễ.
Và khi mà chúng ta nói với mọi người rằng là đừng đi trễ thì chúng ta thấy là phần lớn mọi người đều đi trễ. Nhưng nếu chúng ta nói rằng tôi muốn tất cả mọi người chúng ta đến trước 15 phút hoặc là 30 phút, có nghĩa là chúng ta nói về điều mà chúng ta mong muốn, thì tất cả mọi người đều sẽ đến trước đó là 15 cho đến 30 phút. Đó là chúng ta nói về những điều mà chúng ta mong muốn. Nên cái cách ở đây đó là gì? Chúng ta cần phải sử dụng những cái ngôn từ hướng tới chứ không phải là ngôn từ tránh xa. Giống như việc mà chúng ta nói với bản thân của chúng ta buổi sáng, đó là tôi muốn sáng ngày mai tôi dậy vào lúc 4 giờ 30 phút sáng, và trước 4 giờ 30 phút sáng chúng ta đã dậy rồi. Nên chúng ta cần phải nói về những điều mà chúng ta mong muốn. Tôi muốn có một thu nhập đó là 500 triệu đồng một tháng, thì nó sẽ giúp chúng ta có được cái nguồn thu nhập đó. Nhưng nếu mà chúng ta vẫn nói về những điều mà chúng ta không mong muốn, có phải những điều không mong muốn nó vẫn xảy đến với mình. Đặc biệt là nếu mà chúng ta đi ra ngoài đường và chúng ta nói đi đừng có gặp công an, đừng có gặp công an, thì chúng ta sẽ thấy công an rất nhiều và chúng ta thấy công an được bắt, và có phải là chúng ta bị công an bắt. Nhưng nếu mà chúng ta bình tĩnh và chúng ta đi, chúng ta không quan tâm đến công an và chúng ta chỉ quan tâm về việc mà cái mục tiêu mà chúng ta đi, và chúng ta cứ đi một mạch như vậy, và đôi lúc có thể có những lần mà chúng ta đi nhanh hoặc là đi sai làn đường, nhưng cũng có thể đó là chúng ta không bật đèn hoặc là không đội mũ bảo hiểm, nhưng có vẻ như công an vẫn không thấy. Nếu có những ai đã có những trường hợp này thì chúng ta hãy comment dưới đoạn video clip này. Đó là vì khi mà chúng ta tập trung vào những điều mà chúng ta mong muốn thì điều đó nó sẽ xảy đến với mình. Ví dụ như đây là cái cách mà tôi đi trên đường, bởi vì phần lớn mọi người bị kẹt xe, bởi vì khi nào đi và vẫn nói về kẹt xe, đó là chúng ta nói về vấn đề và vấn đề nó xuất hiện với mình. Nhưng khi mà tôi đi trên đường thì tôi luôn nói đường thông thoáng, đèn xanh, đường thông thoáng. Tôi luôn, khi mà đi tôi luôn nói trong tâm trí của mình đấy, đèn xanh, đường thông thoáng, đèn xanh, đường thông thoáng, đèn xanh, đường thông thoáng. Và tôi đi một mạch từ nhà cho đến nơi làm việc hay là đến gặp khách hàng, và không gặp bất kỳ một cái đèn đỏ nào. Có là cái số đèn đỏ rất ít, và kể cả cái khoảng thời gian rất ngắn, và tôi vẫn nói với vô thức của mình, đó là tôi muốn đến trước giờ học 10 phút, tôi muốn đến trước giờ học 10 phút, tôi muốn đến trước giờ học 10 phút, và tôi luôn đến trước giờ. Có nghĩa là tất cả mọi thứ tôi luôn đến trước thời gian so với việc mà cái quy định. Bởi vì tôi nói với tiềm thức mình, tôi phải đi sớm, tôi phải đi sớm, tôi phải đi sớm, tôi phải đi sớm. Có nghĩa là mình đã nói với tiềm thức của mình và mình đã cài đặt vô tiềm thức của mình về điều mình mong muốn. Và đây là một cách mà tôi áp dụng với người vợ của mình. Ví dụ như tôi muốn vợ tôi ở nhà và đồng hành cùng với tôi, và vợ tôi nói rằng là chồng muốn vợ ở nhà đồng hành và làm việc cùng với chồng. Đầu tiên vợ tôi rằng là nói đi làm cái này làm cái kia, nhưng sau đó vì tôi nói chồng muốn vợ ABC, tôi muốn vợ chồng muốn vợ, có là tôi nói về những điều mà tôi muốn với người vợ của mình, và thế là vợ tôi làm theo. Ví dụ như trước đây vợ tôi đôi lúc là nổi cáu hay là giận cái, thì tôi nói chồng muốn vợ bình tĩnh và nói chuyện, chồng muốn vợ yêu thương chồng. Có là mình nói về những điều mà chúng ta mong muốn thì những điều mà chúng ta muốn nó mới xảy ra với mình. Bởi vì khi mà chúng ta dùng nhận thức để chúng ta đưa ra cái quyết định thì tiềm thức nó đồng ý đón nhận và cho chúng ta thêm, và trường năng lượng nó sẽ cho chúng ta nhiều hơn nữa. Nên ở đây đó là chúng ta cần phải viết ra những từ mà trước đây mà chúng ta dùng những ngôn từ tiêu cực. Ví dụ như cái từ đây mà chúng ta có thể chú ý, đó là từ nhưng mà, hay là từ tại vì, đó là từ đổ lỗi, kêu ca, phàn nàn và ra điều kiện. Thì từ này chúng ta hãy đổi sang đó là từ và. Còn lại và chúng ta viết ra một loạt có những cái từ gì là mà nó đã làm chúng ta bị down cái cảm xúc của mình xuống, chúng ta tụt cái cảm xúc của mình xuống, thì chúng ta cần phải đổi sang một cái ngôn từ, đó là ngôn từ về tích cực. Ví dụ như chúng ta muốn sếp của mình tăng lương, nhưng chúng ta lại không nói được là sếp ơi em muốn được tăng lương bởi vì em đã làm ABC. Chúng ta không nói điều mình muốn, mà chúng ta bắt đầu là có những hành động về không muốn. Ví dụ như đi trễ hơn, rồi về sớm hơn, rồi chúng ta bắt đầu gây ra những mâu thuẫn. Có nghĩa là chúng ta muốn nói về một điều gì đó nhưng chúng ta lại không nói được điều mình muốn, và kết quả chúng ta vẫn không có được điều mình muốn. Và khi mà chúng ta đi trễ hơn và về sớm hơn, kết quả chúng ta không được tăng lương, và việc là chúng ta còn thậm chí còn bị cho nghỉ việc, và điều tồi tệ đã càng xảy đến bởi vì do chúng ta không nói được điều mà chúng ta mong muốn. Vậy nên chúng ta cần phải học cách nói về những điều mong muốn, thì tiềm thức nó mới biết rằng là chúng ta đang mong muốn cái gì, thì bắt đầu tiềm thức nó mới đồng ý và cho chúng ta thêm
và sau đó trường năng lượng nó sẽ thu hút và nó dẫn đến mình. Giống như cách mà để tôi có người vợ của mình, bởi vì tôi nói với tiềm thức của mình tôi muốn cô gái đó và tôi muốn cô gái đó trở thành người vợ của mình, bởi vì tôi đã biết cách giao tiếp và tôi dùng những cái ngôn từ về hướng tới. Nên trong cái cách để chúng ta cài đặt vào tiềm thức của mình để chúng ta có được những điều mà chúng ta mong muốn thì chúng ta sử dụng ngôn từ, đó là ngôn từ này, đó là ngôn từ hướng tới. Chúng ta hãy nhớ đó là ngôn từ hướng tới. Chúng ta hướng tới về cái kết quả mà chúng ta mong muốn. Chúng ta cần phải nói rõ ràng, cụ thể thì chúng ta mới đạt được điều đó, bởi vì tiềm thức nó mới đọc được, nó hiểu được và nó đồng ý và nó cho thêm. Bởi vì tiềm thức nó chỉ làm đúng một nhiệm vụ duy nhất, nó nghe tất cả những gì nhận thức đưa đến cho nó thì nó đồng ý và nó cho chúng ta. Nếu tiềm thức nghe được đó là tiêu cực thì nó sẽ cho tiêu cực, tiềm thức nghe được tích cực thì sẽ cho chúng ta tích cực. Nên trong cái đoạn video clip này tôi muốn tất cả chúng ta hãy list ra ít nhất đó là 20 điều mà trước giờ chúng ta nói chuyện mà chúng ta dùng những cái ngôn từ mà nó không mong muốn thì chúng ta hãy đổi sang đó là ngôn từ mong muốn. Hay là bất kỳ trong quá trình mà chúng ta giao tiếp, chúng ta nói chuyện trong cuộc sống, chúng ta có những điều mà chúng ta không mong muốn mà hay là những cái điều tiêu cực thì chúng ta hãy viết sang bên này và sau đó chúng ta tập đổi sang đó là ngôn từ tích cực. Ví dụ như một ai đó đến và họ ví dụ như mình quan tâm người ta nhiều quá đó, và sau đó họ nói là mày làm phiền tao quá, đúng không? Và chúng ta bị nói như vậy thì chúng ta nói bạn xin lỗi bởi vì tôi đã quan tâm bạn quá mức. Này, quan tâm bạn quá mức có là cũng nói về làm phiền, nhưng chúng ta dùng làm phiền thì tự nhiên chúng ta bị đau cảm xúc và chúng ta cảm thấy rất khó chịu, và chúng ta cảm thấy khó chịu với bản thân mình và chúng ta sẽ dẫn tới là một con người bị phiền phức. Nhưng nếu chúng ta đổi sang ngôn từ đó là quan tâm quá mức thì có phải đó là cũng nói về cái ý nghĩa đó, nhưng theo một cái thông điệp, theo một cái hướng đó là tích cực hơn, thì con người tiềm thức nó sẽ ngày càng tích lũy về những cái thông tin tích cực nhiều hơn, tích cực nhiều hơn, tích cực nhiều hơn. Giống như một cô gái muốn người chồng của mình hay là người bồ của mình quan tâm mình nhiều hơn, nhưng chúng ta lại không nói được là vợ muốn chồng quan tâm vợ nhiều hơn, thì chúng ta không nói cái điều đó mà chúng ta bắt đầu gây mâu thuẫn, chúng ta khó chịu, chúng ta tạo ra những cái cuộc cãi vã, và kết quả của chúng ta đó là gì? Kết quả chúng ta không có được một quan hệ tốt đẹp. Nhưng thay vì như vậy, chúng ta muốn có được sự quan tâm thì chúng ta hãy nói về điều mà chúng ta mong muốn, thì điều đó nó mới đến với chúng ta được, và người kia, cái tiềm thức của người kia biết là chúng ta đang muốn cái gì, họ sẽ đáp ứng cho chúng ta, và cái cuộc sống của chúng ta nó sẽ diễn ra như chúng ta mong muốn. Nên trong cái việc mà để chúng ta cài đặt đó là chúng ta hãy dùng cái ngôn từ mà chúng ta mong muốn, và cái này chúng ta dùng nhận thức để chúng ta suy nghĩ, chúng ta phân tích và chúng ta chọn ra những cái ngôn từ tích cực nhất để chúng ta đưa ra quyết định, và tiềm thức nó sẽ đồng ý và cho chúng ta thêm. Và cái bước thứ hai để chúng ta cài đặt của tiềm thức, chúng ta hãy xem đoạn video clip phía sau. Còn bây giờ cái bài tập của chúng ta khi mà coi clip này, chúng ta tải xuống ít nhất đó là 20 ngôn từ tiêu cực và chúng ta đổi sang tích cực, và sau đó chúng ta comment dưới đoạn video clip này, và sau đó tôi sẽ gửi tiếp cho chúng ta cái video số 2 về cái cách mà chúng ta cài đặt vào cái vô thức của chúng ta, vào tiềm thức của chúng ta ở cái phần số 2. Xin chào và hẹn gặp lại.